là làm củng chở cát. Buổi chiều rồi. Chụm lại cho mình rồi, chụm lại làm củng. Đang chở cát nè. Trời chiều không có nắng. Quá trời xe lè, hàng xa còn chiếc nữa rồi. Không sao để thằng chạy ra thấy nguyên con. Thấy được nắng. Phải chờ. Đó. Kiếp chưa? Được cái tàu kéo nó kéo, thả lá chở dầu, còn cái tàu kéo chưa. Xé gió rồi xé nước luôn, tàu chở dầu. Kéo nhỏ nó khỏe thiệt.
két lẻ rồi dầm ngồi trên. Xà lan chạy dữ chứ. Chở cái gì trời, rơm lá dữ. Đây là, đây là cầu Phú Cường, Phú Giờ Một, sông Sài Gòn. Sài Gòn, lục bình trôi.